có một cái bí quyết mà chọn nhà, đấy là các bạn tuyệt đối đừng nên chọn cái tầng gác mái. Anh nhà ở đâu thế? Xin chào các bạn, lại là Huyền đây. Bây giờ thì mình đang trên đường từ trường về nhà. Có rất nhiều bạn đã hỏi Huyền là: chị ơi, nhà của chị như thế nào? Chị làm cái room tour đi. Và có những câu hỏi kiểu như là: chị ơi, sao lúc đầu sang chị không ở ký túc xá mà chị lại ở nhà one room luôn? Thì thật ra mình có câu trả lời cho các bạn đây. Lúc đầu thì Huyền có đăng ký ở ký túc xá, bởi vì là mình sang bên Hàn thì không quen một ai hết cả. Đương nhiên ở ký túc xá là một cái lựa chọn cực kỳ tốt cho những bạn mà sang còn nhiều bỡ ngỡ. Thế nhưng mà ở ký túc xá thì rất là đắt. Bởi vì sao? Ngoài cái phí ở ký túc xá là 300.000 won một người, tức là tầm 6 triệu đấy. 6 triệu mà vẫn ở phòng đôi nhá, vẫn ở chung nhá, ở nằm giường đơn. Và ngoài cái phí đấy ra thì mình sẽ không được tự nấu nướng. Bên cạnh đấy thì vào cuối tuần sẽ có người vào kiểm tra phòng mình, xem là đồ đạc các thứ như thế nào, rồi có vi phạm hay không. Thực ra Huyền nghĩ cái việc mà kiểm tra như thế nó cũng không hề xấu. Thế nhưng mà có một vấn đề mình lo nhất là không được nấu. Bởi vì là như các bạn thấy là da của mình rất là nhạy cảm. Cái chế độ ăn mà mình cứ đi ra ngoài ăn suốt xong rồi mình ăn cay nhiều ấy, thì chắc chắn là ảnh hưởng đến da, rồi ảnh hưởng đến cả cái sức khỏe của mình nữa. Chưa kể là cái tiền mà mình đi ăn ngoài rất là đắt. Một bữa ăn ngoài bình thường ở bên Hàn mà không có thịt thì nó đã rơi vào khoảng tầm 70-80 nghìn một suất. Tức là chỉ có cơm, rau trộn với cả trứng thôi ấy. Hoặc là kiểu như là mì lạnh với cả trứng, không hề có thịt. Thế nên là nếu mà mình muốn ăn thịt bây giờ, mỗi lần mình đi ra ngoài mình lại mất phải tầm 120, 130. Thì các bạn thử nhân lên, một ngày mình ăn 2 bữa như thế, một tháng mình hết bao nhiêu tiền. Huyền mới quyết định là đi tìm nhà trọ ở bên ngoài ở. Được cái là sau khi hỏi han mọi người thì cuối cùng mình cũng đã nhờ được Trang. Trang chính là em mà dẫn Huyền đi từ hôm đầu tiên Huyền đến Hàn ấy. Thì Trang ở bên này 6 tháng rồi và Trang có tìm được nhà one room cho Huyền. Có nhiều bạn cũng muốn đi tìm nhà one room như thế, nhưng các bạn cũng sang như Huyền, các bạn không quen ai thì làm như thế nào? Thì mọi người có thể lên trên group của trường. Bởi vì nếu mà các bạn sang những trường nào mà có người Việt ấy, thì chắc chắn là sẽ có một cái group và có thể nhờ các anh chị ở bên đấy giúp. Chúng mình xem phim Hoàng tử gác mái rồi đúng không? Chúng mình thấy cái nhà trên gác mái của Hàn ấy nó đẹp lắm. Kiểu như là đi leo lên trên gác mái rất là thích. Không khí thoáng, rồi tập thể dục, trồng rau, trồng cây các thứ. Không có chuyện đấy đâu các bạn ạ. Bởi vì là các bạn thử tưởng tượng ngày đầu tiên bạn sang 40 cân hành lý, xong rồi các bạn vác từ cầu thang bộ từ dưới tầng 1 lên trên tầng 5, thì các bạn biết là nó kinh khủng như thế nào. Chưa kể mỗi lần chúng mình về hoặc là chúng mình nhận đồ chuyển phát nhanh các thứ. Nói chung là đừng chọn cái mà ở tầng gác mái. Mặc dù tầng gác mái thì nó rẻ hơn. Cái tầng gác mái đấy mùa đông thì chết rét, mà mùa hè thì chết nóng. Đấy, thế nên là nếu mà được nhất thì nên chọn từ tầng 3 đổ xuống. Và cái nhà của Huyền ấy thì hôm nay Huyền sẽ cho các bạn xem là nó trông như thế nào nhá. Đây là cái cửa hàng tiện lợi trước nhà mình, Nice to see. Mình nghe đọc là thế thôi mà thực ra nó là Nice to see you. Đây, bây giờ là đi lên dốc. Lý do tại sao mình cứ thở phì phò từ nãy giờ, bởi vì là cứ đi xuống dốc nhiều quá nó bị như thế. Đây, chỗ đằng sau này chính là trường Trung An. Thế nên là mình đi bộ từ nhà ra trường nó có 5 phút thôi. Buổi sáng chỉ cần dậy trước rồi đi học 20 phút thế là được. Ở Hàn nó sẽ có những cái bốt như thế này, nó là đựng quần áo thừa ấy. Thì nếu mà mọi người có quần áo không dùng đến hoặc là những đồ vải vóc không dùng thì có thể vứt vào đấy. Bên này là một cái nhà thờ. Ở bên Hàn thì rất nhiều nhà thờ lắm. Đây chính là nhà của mình. Ở đây đều có CCTV hết rồi nên là cái muộn không sao. Đây là khu
để rác vào phân loại rác nhá. Chúng mình phải phân loại rác này. Sang Hàn hay sang Nhật đều bắt buộc rồi. Đây là chỗ phơi quần áo, cây ở trước nhà. Vì trường Trung An của Huyền là ở trên Seoul, thế nên là cái tiền phí thuê nhà đương nhiên là nó sẽ cao hơn so với cả các tỉnh khác. Như hiện tại cái nhà mà Huyền đang thuê thì nó là 350.000 won trong một tháng. Tính ra là 7 triệu có thể ở được 2 người. Và cái phí tiền điện nước như là một tháng mình đã sang đấy, điện nước và ga nữa, thì nó rơi vào khoảng tầm 4 triệu. Tiêu chí để mà chọn một cái nhà để thuê thì cái nhà đấy phải có đủ những cái đồ đạc cần thiết. Tại vì sao? Bởi vì là chúng mình sang bên này chúng mình chỉ ở ngắn hạn thôi. 1 năm cũng là ngắn hạn, mà 3-4 năm thì nó cũng vẫn là ngắn hạn. Thế nhưng mà nếu mà các bạn phải đi mua những cái đồ cơ bản nhất, ví dụ như là tủ lạnh này, tủ quần áo, máy giặt, rồi lò vi sóng, các bạn phải mua những cái đấy, thì liệu đến lúc về Việt Nam các bạn có mang được về không? Chắc chắn là không rồi, không thể mang được về mà vứt đi thì nó rất là phí. Khi mà chúng mình xem, các bạn sẽ thấy là cái nhà này nó đầy đủ đồ nhưng mà nó đắt hơn. Mình muốn tiết kiệm thì mình sẽ chọn ở cái rẻ hơn vậy. Thế nhưng mà thật sự nếu mà chọn cái mà nó rẻ mà nó không có đồ ấy, ít đồ quá thì không thể nào mà ở được. Bởi vì tại sao? Mùa đông mà nhà đã không có đệm rồi thì bắt buộc là sẽ vẫn phải mua đệm và phải mua lò vi sóng. Chắc chắn là như thế, bởi vì ở Hàn Quốc nhiều khi mình bận ấy, mình muốn ăn cái gì nó tiện lợi, hoặc là mình chế biến đồ ăn cho cả một tuần mà không có lò vi sóng thì đúng thật là nó sẽ lại sinh ra cái chi phí khác. Đấy là phát sinh ra tiền ga. Phải cực kỳ tỉnh táo trong cái việc chọn nhà như thế này nhá. Và bây giờ thì Huyền sẽ cho các bạn tua lại thời gian để xem là cái lúc mà mình mới sang ấy thì mình đã nhận nhà như thế nào và đã làm gì với cả căn phòng của mình nhé. Nhà của mình là sẽ đi xuống dưới tầng cũng không hẳn là tầng hầm đâu. Đó. Và đến đây sẽ rất là mát. Mùa đông vào cái là phải ấm luôn. Đây. Đây là phòng của mình. Hiện tại thì Hương vừa mới đến, thế nên là bọn mình phải sắm thêm khá là nhiều đồ. Bây giờ đang rất là bày bừa, cực kỳ bày bừa luôn. Và bây giờ thì Huyền sẽ làm cái clip để làm đẹp lại phòng này nhá.
Và cuối cùng là bọn mình đã xong. Đây chính là phòng chúng mình. Thật là xinh đẹp. Đó. Bây giờ thì cũng đã khá là muộn rồi, nên là bọn mình mất khoảng tầm 1 tiếng rưỡi để dọn xong tất cả chỗ này và trang trí. Nên là nếu mà các bạn muốn đặt những cái đồ xinh xinh này thì có thể lên trên page Ấm Gift and Decor nhá. Mình có để link ở phía dưới. Còn nếu mà các bạn thích xem những cái clip về cuộc sống du học của Huyền ấy thì hãy nhớ like video này cho Huyền và subscribe kênh của Huyền nhá. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại.